Cái cảm giác khi mà mình không được tin tưởng đó các bạn, phải gọi là nó buồn và nó tủi vô cùng. Thực sự, ở ngoài xã hội á, thì cái tiếng nói của mình á, chả bao giờ có trọng lượng hết. Khi mà mình đóng góp ý kiến á, thì chả ai quan tâm. Còn khi mà mình định làm cái gì đó đó, thì y như rằng ai cũng thể hiện cái thái độ. Kiểu như thằng đó mà làm được cái trò trống gì. Đại khái vậy đó. Phải gọi là cái cảm giác bị coi thường và tổn thương nó nhiều vô cùng luôn các bạn. Ở ngoài xã hội đã buồn rồi, về nhà nhiều khi nó cũng không khá hơn là mấy. Mình cứ có cảm giác là mình không được lắng nghe, không được thấu hiểu. Buồn lắm, buồn vô cùng các bạn ơi. Tôi tin rằng tôi và bạn, tất cả chúng ta ai cũng cần cái cảm giác được tin tưởng hết. Con người mà các bạn, ai cũng cần hết. Và đó là lý do mà chúng ta có cái bài này. Bằng cái kinh nghiệm của mình, bằng những cái nỗi buồn dai dẳng mà tôi đã trải qua cũng như là đã vượt qua được á, thì tôi sẽ chia sẻ với các bạn 3 cách để chúng ta có thể hóa giải cái tình trạng mà mọi người không tin tưởng mình. Ok, bây giờ chúng ta sẽ vào ngay cái cách đầu tiên các bạn nha. Rồi, mến chào các bạn. Chúng ta sẽ đi ngay vào cái cách đầu tiên để có thể hóa giải cái tình trạng mà mọi người xung quanh không tin tưởng mình, thậm chí còn xảy ra cái tình trạng coi thường và khinh rẻ mình nữa. Thì mình giải quyết như thế nào? Cái cách đầu tiên rất đơn giản thôi. Chúng ta hãy giảm cái số lượng những cái sai sót mà mình hay mắc phải lại. Kể cả đây là những cái sai sót nhỏ bé, những cái sai lầm vặt vãnh. Nếu nó xảy ra nhiều thì làm ơn hãy giảm cái số lượng những cái sai sót đó lại. Cái điều này coi vậy thôi chứ rất quan trọng các bạn, để tôi giải thích cho các bạn nghe. Niềm tin của người khác dành cho mình á, thực ra đó là cái sự phản chiếu của những gì mà họ nhìn vào mình. Khi mà mình hay sai sót á, dù là cái lỗi vặt vãnh, lỗi nhỏ xíu, thì cái việc đó cũng tác động rất lớn vào cái việc người khác nghĩ gì về mình. Nó sẽ làm cho mọi người tin mình nhiều hay ít. Hãy nhớ cái chuyện này các bạn. Tôi lấy một cái ví dụ. Ví dụ như bạn làm việc giấy tờ, làm việc văn phòng nhiều đi, bạn hay gõ tài liệu, mà bạn cứ gõ sai chính tả hoài, thì thực ra nó đuối lắm đấy. Mọi người sẽ thay đổi cách nhìn về bạn đấy. Kể cả một cái văn bản dài thòn lòn, bạn sai chỉ có 5-6 lần thôi. Nó rất nhỏ so với tổng thể, nhưng bạn cứ sai hoài thì người khác sẽ nghĩ khác về bạn đấy. Hoặc là đi làm cứ trễ hoài, mặc dù là chỉ trễ 2-3 phút, nó ảnh hưởng đấy. Hoặc là kể cả trong nhà, cái chuyện nhỏ nhặt, má kêu đi chợ mua vài món đồ, vậy mà lần nào mua cũng quên trước quên sau, không thiếu cái này cũng thiếu cái nọ. Trời ơi, coi nó đơn giản vậy thôi, chứ những cái này nó ảnh hưởng vô cùng đó các bạn ơi. Cái điểm nguy hiểm của cái câu chuyện này á, nó nằm ở chỗ này nè các bạn. Nhiều khi các bạn không nghĩ và không hề ý thức được những cái sai sót đó là to tát. Bạn nghĩ đó là những chuyện nhỏ xíu à. Bạn có thể nghĩ là sai mấy lỗi chính tả làm gì ghê vậy, đi trễ có mấy phút có chết ai đâu, đúng không? Nhưng bạn nghĩ vậy thôi, còn người khác nghĩ gì về bạn á, nhiều khi nó lại theo một cái hướng rất là nghiêm túc và thậm chí là nghiêm trọng. Phải để ý cái chỗ này. Mà khổ một cái á, người ta nghĩ về mình á, thì thường họ không nói thẳng ra cho bạn nghe đâu, mà thay vào đó họ đánh giá ngầm, họ suy nghĩ về bạn ngầm trong đầu của họ đó. Mà thường những cái suy nghĩ ngầm á, các bạn để ý mà xem, nó rất là trần trụi, thậm chí là nó rất là cay nghiệt. Khi mà nhìn vào những cái sai sót của bạn á, những cái sai sót nhỏ đó, thì sếp của bạn, bạn bè của bạn, đồng nghiệp của bạn, thậm chí là gia đình của bạn có thể có những cái đánh giá rất là, phải gọi là dữ dội. Nếu mà bạn nghe được nó đó, họ có thể nghĩ bạn là một cái đứa cẩu thả. Họ có thể dành cho bạn những cái từ ngữ trong đầu của họ, đó là một con người làm việc tệ hại. Thậm chí là những cái từ như là bất tài. Ai mà biết được, còn cái từ nào tồi tệ hơn mà người ta ngầm đánh giá bạn trong đầu, đúng không? Người ta đánh giá hết vào cái mức độ họ tin hay là không tin bạn, thậm chí là khinh thường bạn á. Nó đến từ những cái đánh giá ngầm như thế đó. Mà các bạn thành thật đi, chính bản thân các bạn cũng đã từng ngầm đánh giá người khác mà, đúng không? Dù gì thì gì, nói gì thì nói, đây vẫn là cái câu chuyện mình bị coi thường do mình, đúng không các bạn? Các bạn đừng có phớt lờ cái chuyện này nha. Nó ảnh hưởng tới đời bạn thiệt mà. Nó làm người khác không tin tưởng bạn thiệt mà, đúng không? Vậy thì bây giờ giải pháp ở đây là gì? Cái giải pháp đầu tiên á, là bạn phải nhận thức được những lỗi vặt vãnh mà mình hay mắc phải, nó ảnh hưởng nghiêm trọng đến niềm tin người khác dành cho mình. Đừng có phớt lờ nó, vì nó có thật và nó xảy ra thật. Còn cái giải pháp thứ hai á, đó là gì? Mình cần phải thành thật và liệt kê đầy đủ với bản thân mình những cái lỗi vặt vãnh mà mình hay mắc phải. Sau đó có cái kế hoạch
để dừng lại cái việc tiếp tục sai những cái lỗi vặt vãnh này. Mà thực ra nó cũng đơn giản lắm các bạn, vì những lỗi vặt thì nó cần rất ít nỗ lực để mình sửa nó. Nó không có gì khó cả. Ví dụ tôi liệt kê ra đi. Thứ nhất là tôi hay đi trễ. Thứ hai là tôi hay quên trước quên sau. Thứ ba là tôi gõ văn bản tôi hay gõ sai chính tả đi. Đó, mình liệt kê ra những cái mình hay sai, sau đó mình có kế hoạch xử lý. Đi trễ thì bây giờ giải pháp là đi sớm. Bạn có thể cài phần mềm báo thức. Có cái phần mềm là Alarmy đó các bạn. Nó sẽ reo hoài luôn cho tới khi mà các bạn bước ra khỏi giường và đi được bao nhiêu đó bước, hoặc là các bạn sẽ phải giải câu đố, hoặc là các bạn sẽ phải gõ những cái câu danh ngôn, ví dụ như vậy. Các bạn làm xong những cái đó là các bạn tỉnh, các bạn sẽ dậy sớm hơn và có thể đi làm sớm hơn. Và điều quan trọng nhất là bạn nhận thức được nếu bạn tiếp tục đi trễ thì có thể là cái sự coi thường, cái sự không tin tưởng của người khác dành cho bạn nó sẽ được tăng lên. Thì khi mà cái sự coi thường tăng lên thì cái việc thăng tiến của mình ở nơi đó nó rất khó. Một cái việc nhỏ như vậy mà làm ảnh hưởng tới cái sự thăng tiến của mình thì nó rất nhảm. Rồi bây giờ mình dịch chuyển tới cái thứ hai đi. Cái sai thứ hai mà tôi hay mắc phải là tôi hay quên, thì rất đơn giản thôi. Dùng công cụ để trợ giúp đi. Mình cần làm cái gì, mình có một cái danh sách mình ghi lại. Và thế là mình làm xong cái gì mình gạch cái đó là xong. Đúng không? Và cũng phải nhận thức, nếu mình tiếp tục quên trước quên sau, người khác sẽ nhìn vào mình rất khác. Họ sẽ lại coi thường mình, thì đừng để họ có cơ hội coi thường. Mình đừng sai thì họ không có cớ. Đúng không? Rồi thêm cái nữa hay gõ sai. Thì bây giờ trước khi mà mình nộp cái bài đó, tại sao mình không dành thời gian ra để mình kiểm tra lại? Có rất nhiều phần mềm kiểm tra chính tả mà. Đúng không? Dành ra kiểm tra lại thật là kỹ thì làm sao sai được. Đó là 3 cái mà tôi liệt kê cho các bạn. Còn rất nhiều những cái thói quen vặt vãnh nhỏ nhỏ khác. Cái việc sửa những thói quen vặt vãnh này rất dễ. Thiệt, quan trọng là bạn phải ý thức được cái tác hại của nó. Một khi đã ý thức được, bạn sẽ rất dễ xử lý. Nha, tôi đã phân tích và liên kết lại về cái việc những cái nhỏ nhỏ như thế này nó hủy hoại đời bạn ra sao. Tôi hy vọng là các bạn sẽ có cái nhìn đúng đắn hơn về những cái lỗi vặt vãnh này nha. Bây giờ chúng ta sẽ qua tới cái cách thứ hai. Rồi, mến chào các bạn. Chúng ta đang tới với cái cách thứ hai để chúng ta có thể hóa giải được cái tình trạng mà người khác không tin tưởng mình, thậm chí là coi thường và khinh rẻ mình. Thì tôi sẽ bắt đầu cái phần số 2 này bằng một cái câu chuyện nó cũng khá buồn đối với tôi. Cái câu chuyện đó xảy ra lâu lắm rồi các bạn. Rất lâu rồi mới đúng, chứ không phải là lâu nó cũng chưa đúng nữa. Chừng ấy thời gian á, mà tôi không bao giờ tôi quên được cái câu chuyện này. Tuổi trẻ thì qua đi, tuổi già thì ập tới. Nhưng mà cái câu chuyện nó vẫn bám trong trí nhớ của tôi. Nó vẫn cực kỳ sâu sắc. Mà bây giờ kể lại cho các bạn á, tôi cảm thấy là giống như là cái ngày hôm qua nó đang sát bên vậy. Nó vẫn còn rất là sâu đậm. Thì đó là một ngày ở cái năm cuối cấp của tôi, tức là năm lớp 12 á, thì cái câu chuyện đó nó xảy ra. Thì trong giờ ra chơi thì tôi ngồi gần với lại một người bạn của mình. Đó không phải là một người bạn thân, có nghĩa là vừa phải. Thì các bạn biết mà, năm cuối cấp thì cái chủ đề chính của những đứa học trò đó thường nó sẽ xoay quanh cái câu chuyện về tương lai. Mày định làm cái gì? Mày ra trường, mày sẽ thi trường nào? Mày nộp hồ sơ trường nào chưa? Ví dụ vậy. Cái thời đó thì vẫn còn thi đại học một cách mà truyền thống. Thì thằng bạn tôi nó cũng hỏi tôi cái câu đó. Nó hỏi là mày nộp trường nào rồi? Thì tôi mới nói với nó là tao nộp trường A đi, tạm gọi là trường A ha. Và bật mí cho các bạn là cái trường A này là một cái trường phải gọi là khá lớn trong nước. Thì sau khi mà tôi nói cái tên cái trường ra cho nó nghe đó, cái phản ứng của nó phải gọi là tới ngày hôm nay tôi vẫn còn nhớ. Tự nhiên cái mặt nó sầm lại, nó chặt lưỡi một cái. Trời, sao tôi kể các bạn mà tôi nhớ mùng 1 như ngày hôm qua luôn các bạn. Cái mặt nó sầm lại, nó chặt lưỡi một cái và nó nói một câu. Trước khi nói nó có rào trước. Tao thì tao không có ý gì đâu, nhưng mà nhiều khi mình ở cuộc đời này mình sống, mình cũng nên thực tế một chút. Trời ơi, tôi nghe xong là tự nhiên cái cảm giác nó tự ái và nó tổn thương ghê gớm luôn. Bởi vậy tôi nói cái câu chuyện nhỏ này nó bám rễ rất lâu trong cuộc sống của tôi. Mặc dù bây giờ tôi nhìn về nó là một cái cảm giác rất khác. Thì cái câu nói của thằng bạn của tôi á, cho dù là ý tốt hay là ý xấu, nó cũng bật ra rất rõ một điều là nó không tin tôi. Và cái thời đó thì nói thật các bạn, buồn vô cùng vì cái câu nói đó. Tự ái vô cùng vì câu nói đó. Thậm chí là cảm thấy là giận dữ luôn á. Nhưng mà ơn giời, cuối cùng tôi vẫn đậu cái trường đại học mà tôi nộp đơn năm đó. Để tôi kể các bạn nghe chi tiết hơn về đằng sau của cái thành quả nhỏ nhoi đầu đời đó. Thì bây giờ nè, trong những cái trường hợp á, mà bạn làm cái gì đó mà mọi người nói với các bạn một câu
Dù là theo ngôn từ nào đi chăng nữa, nhưng với cái ý nghĩa là mày sẽ không làm được trò trống gì đâu ABC, thì tôi tin rằng chỉ có một cách để chúng ta vừa có thể sống được với ước mơ ước mong của mình, vừa có thể làm cho người khác tin mình. Đó là mình phải đạt được những thành quả có thật trong đời sống này. Và mình đạt cái số lượng thành quả này càng nhiều thì người khác sẽ càng tin mình hơn. Khi mà tôi thi đậu đại học vào năm đó, thằng bạn của tôi nó nhìn vào và nó có cái sự thay đổi rất nhiều về tôi. Vậy thì mấu chốt ở đây là gì? Thực tế của niềm tin vẫn là cái thành quả thật trong cuộc sống này thôi. Đó là lý do mà tôi luôn luôn nói cuộc đời nói chuyện bằng kết quả. Khi mà có kết quả rồi, khỏi thanh minh, khỏi thanh nga, khỏi phân bua. Còn khi mà mình chưa có kết quả thì thôi mình cứ im lặng thôi. Đừng gồng lên để làm gì. Vậy thì bây giờ làm sao để có kết quả ở cuộc đời này? Thì tôi có một cái mô hình dành cho các bạn. Cái mô hình này sẽ giúp các bạn có được kết quả theo một cái hướng lành mạnh nhất, bền vững nhất và thực tế nhất. Hãy nhớ giùm tôi một điều nha, cuộc đời nói chuyện bằng kết quả. Bạn có kết quả, ắt mọi người sẽ tin bạn. Cái mô hình này á, dựa trên một cái chân lý rất đơn giản ở cuộc đời này. Bạn biết nhiều á, thì bạn sẽ làm được nhiều và sẽ có thành quả nhiều, đúng không? Bạn biết ít thì bạn sẽ làm ít và bạn sẽ có thành quả ít. Bạn thấy công nhận không? Bạn thấy có ai trong đời này mà biết ít mà làm nhiều không? Biết nhiều mà làm ít thì có thể có, nhưng mà biết ít mà làm nhiều cực kỳ hiếm luôn. Biết nhiều thì mới làm nhiều được, còn biết ít thì sẽ làm ít. Thì lúc đó tôi đã có cái suy nghĩ này rồi các bạn. Thiệt sự thì tôi bắt đầu bằng cái việc nâng cái hiểu biết của mình lên. Bước 1 là phải học. Học ở đây sẽ chia ra thành 2 nhánh là lý thuyết và thực hành. Cụ thể trong cái giai đoạn đó, ví dụ như môn toán đi, tôi học sạch sẽ hết tất cả các công thức, coi như tôi ám ảnh với nó luôn á. Đó là lý thuyết, đúng không? Thực hành là sao? Từng công thức tôi giải vô cùng nhiều những cái bài toán liên quan tới cái công thức đó cho tới khi nào nhuyễn thì thôi. Và tôi tự làm hết, tự học hết. Đó là bước 1 học. Bước 2 là gì? Là bước làm. Học xong rồi, thành thục rồi thì phải làm nha. Quay trở lại với cái cuộc thi đó, làm ở đây cụ thể là gì? Là cái gì đó thực tế đó. Thì tôi bắt đầu tôi đi sưu tầm những cái đề thi á, để mà tôi giải. Các bạn cứ tới những cái cửa hiệu sách báo. Thời đó, cửa hiệu sách báo thì họ hay đăng những cái đề thi của những năm trước. Thì tôi cứ giải tới giải lui, giải qua giải lại nha. Giải sai rất nhiều, nhưng nó làm cho tôi có một cái cảm giác là mình đã quen với lại cái kiểu những cái đề thi rồi. Tại vì thực ra đó, đề thi đại học á, hình như năm nào họ ra cũng theo cái màu như vậy. Nội dung khác nhau, kiến thức có thể khác nhau, nhưng cái kiểu triển khai đề thi thì nó rất giống. Nó có rất nhiều điểm chung qua các năm. Thì tôi cứ giải đề thi điên cuồng luôn. Thì chưa chắc là tôi giỏi, nhưng tôi không còn sợ đề thi đại học nữa nha. Đó là bước thứ 2. Và bước thứ 3 là làm giỏi. Mình làm quen rồi thì tự nhiên mình sẽ lên cái mức làm giỏi. Mình sẽ bắt đầu giải những cái đề thi thuộc dạng nâng cao, những cái đề thi của những năm mà người ta thi điểm thấp nhất. Bắt đầu mình giải thì mình có cái sự tự tin rất lớn. Đấy. Và từ đó nó có được cái thành công đầu đời là đậu đại học. Thực sự 3 bước rất đơn giản thôi. Bước 1 học. Trong cái học thì nó có học lý thuyết và học thực hành. Bước 2 là làm. Và bước 3 là làm giỏi. Thì như thế bạn sẽ có được thành quả cuộc sống. Nó sẽ mất thời gian nhưng chắc chắn bạn sẽ có được thành quả cuộc sống. Và khi mà bạn đã có kết quả rồi thì kết quả sẽ nói chuyện giùm bạn. Và người khác sẽ tự tin bạn mà thôi. Và tôi nghĩ rằng cái mô hình này á, nó có thể đúng với tất cả mọi ngành nghề trên đời này. Ví dụ bạn làm kinh doanh đi, thì bước 1 bạn vẫn phải học thôi. Bạn muốn mọi người công nhận bạn là người thành công, người thành đạt, có đủ tiền để lo cho gia đình, người thân, để mọi người có thể nhìn nhận bạn đúng hơn, thì vẫn là câu chuyện cuộc đời nói chuyện bằng kết quả thôi. Bước 1 là học. Học lý thuyết về kinh doanh, về marketing, về bán hàng, về quản trị các thứ. Ra nhà sách mua mà đọc, ghi chú lại, thẩm thấu ráng mà nhớ nó. Tôi đã chỉ hết tất cả những phương pháp đó rồi nha. Sau khi học xong thì thực hành. Kiếm cái gì dễ dễ ra làm trước. Có thể là giải bài tập cũng được. Đó là cái kiểu thực hành đơn giản nhất trong cái việc mà các bạn học. Sau đó các bạn làm đi. Mình lựa cái gì nhỏ nhỏ mình làm thử coi. Mình có thể mở một cái shop bé tí tẹo trên mạng để áp dụng những gì mình học được. Thay vì mở một cái nhà hàng, bạn có thể làm một cái xe hủ tiếu để làm thử. Làm đấy. Bởi vì kiến thức mà học xong mà không làm thì cũng vứt, đúng không? Sau khi làm xong rồi bắt đầu tới cái bước làm giỏi, tăng quy mô lên. Công thức nó y chang các bạn ơi. Nên nhớ nha, làm ơn nhớ. Bước số 2, hãy nhớ cái mô hình. Mình biết nhiều thì mình sẽ làm được nhiều và có thành quả nhiều.
Mình biết ít thì mình sẽ làm ít và có thành quả ít. Hãy bắt đầu bằng 3 bước mà tôi chỉ các bạn nha. Khi có kết quả rồi, kết quả sẽ nói thay giùm các bạn, sẽ thuyết phục thay giùm các bạn, và các bạn không cần phải đi thuyết phục ai tin bạn đâu. Hãy giúp chúng tôi chấm điểm bài giảng này bằng cách bấm dislike nếu bạn thấy dở và like nếu bạn thấy hay. Xin chân thành cảm ơn tất cả quý vị và các bạn rất nhiều. Rồi, hello các bạn, chúng ta lại tiếp tục gặp nhau trong cái phần số 3 của cái bài ngày hôm nay nha. Trước khi mà vào cái cách số 3 để mà người khác đừng có coi thường mình á, thì tôi rất cảm ơn các bạn đã đồng hành với tôi đến cái giây phút này. Tôi biết là nhiều người trong các bạn không có nhiều thời gian, bận rộn lắm, nhưng mà hàng tuần các bạn vẫn dành thời gian cho tôi. Tôi rất quý và tôi rất cảm ơn các bạn. Tôi hiểu là có nhiều người trong các bạn chắc là hiện tại cũng khá là bận, nên là nếu mà các bạn không có đủ thời gian để xem cái bài này á, nhưng mà các bạn cũng không muốn bỏ qua bất cứ cái thông tin nào của bài giảng á, thì có một cái cách rất là hay. Các bạn có thể bấm vào cái nút tốc độ ở trên màn hình á. Các bạn chọn cái chế độ 2x, tức là tăng gấp đôi cái tốc độ bài giảng lên. Các bạn vừa nghe đầy đủ thông tin, nhưng mà cũng tiết kiệm được cái quãng thời gian nghe cả bài. Bật lên nghe cái giọng của tôi cũng cũng vui lắm các bạn, cũng thú vị lắm ha. Ok, bây giờ mình sẽ quay trở lại với cái cách số 3. Cái cách số 3 này sẽ có cái tên hơi cụ thể. Đó là gì? Mình hãy tránh 5 cái thái độ phổ biến dễ bị người khác đánh giá thấp nha. Hãy tránh 5 cái thái độ này. Đương nhiên sẽ có rất nhiều những cái thái độ mà người khác dễ coi thường mình, nhưng trong thực tế tôi thấy 5 cái này là 5 cái rất phổ biến, và tránh được 5 cái này thì cái việc mà bị coi thường, bị khinh rẻ nó sẽ giảm đi rất nhiều trong cuộc sống này. Cái thái độ đầu tiên các bạn cần phải tránh đó là cái tính lười. Vì đây là cái thái độ mà từ xưa tới giờ người ta coi thường kinh khủng luôn á. Lười biếng là cái rất dễ bị ghét luôn á, nặng hơn là bị coi thường và khinh rẻ. Nhất là đi làm, lãnh lương lấy tiền. Nếu mà lười thì hỏng hết các bạn. Có thể tôi sẽ không yêu cầu các bạn phải siêng năng 100%, nhưng tôi muốn các bạn xác định có những người mà các bạn không bao giờ được phép lười trước mắt họ. Vì lười nó sẽ đóng cánh cửa tốt đẹp của các bạn lại. Thực sự như vậy, ví dụ các bạn ra nhà người yêu đi, các bạn có dám lười không? Nếu lười thì cánh cửa sẽ đóng lại. Bạn thừa biết lúc đó bạn nên siêng, thì hãy xác định những người mà bạn không bao giờ được lười á. Bắt đầu với những người đó. Ví dụ như sếp đi, đừng bao giờ lười trước mặt sếp. Ở ngoài kia muốn lười sao lười, cứ nỗ lực siêng năng trước mặt sếp đi. Cơ hội thăng tiến của các bạn sẽ nhiều hơn rất nhiều. Và khi các bạn siêng trước mặt sếp quen một thời gian rồi đó, cái sự siêng bắt đầu nhiều hơn trong con người bạn, và bạn có thể lan tỏa cái siêng đó ra những cái lĩnh vực khác nha. Thái độ lười là một trong những thái độ rất dễ bị khinh rẻ trong cuộc sống này, nhất là những cái liên quan tới công việc và sự nghiệp. Cái thái độ thứ hai cũng rất dễ bị coi thường, đó là sự lơ là và không chú tâm. Khi mà ai đó nói với mình một cái điều gì đó mà mình không hề chú tâm để ý, thì mọi người sẽ dễ thất vọng với mình lắm. Nên là bây giờ ở đây có một cái mẹo. Khi mà bạn nhận một nhiệm vụ nào đó, kể cả đó là một cái nhiệm vụ với động cơ là tiền đi, đó là bạn đi làm, đúng không? Động cơ công việc đi, hoặc là động cơ tình thương. Giống như là bạn chụp một bức hình cho người thân của mình đó, vì bạn thương họ, động cơ tình thương đi, thì làm ơn nhớ, khi ai đó gửi cho mình nhiệm vụ, hãy chắc chắn là mình đã hiểu rõ nhiệm vụ đó. Nếu chưa hiểu, hãy hỏi lại và hãy xác nhận cho tới khi chắc chắn 100% bạn đã hiểu họ muốn bạn làm gì, thì lúc đó hãy bắt đầu làm nha. Đó là một cái mẹo rất quan trọng đấy, đừng coi thường cái mẹo này. Cái thái độ thứ ba là cái thái độ tọc mạch nhiều chuyện. Cái này quá dễ hiểu rồi. Có ai tin tưởng những kẻ hay đi nói xấu sau lưng người khác hay không? Có ai dám tin tưởng cái người mà bà Tám nhiều chuyện hay đâm thọt không? No. Tôi biết cái việc nói về một cái người nào đó vắng mặt, nói sau lưng, kể cả là ý tốt hay ý xấu, thì nó mang lại một cái khoái cảm với rất nhiều người. Nhưng làm ơn, cái này phải tuyệt đối tránh. Không gì gây mất niềm tin cá nhân bằng cái việc nói xấu sau lưng của người khác. Đừng bao giờ dính vào cái này. Nghiêm túc luôn nha. Đừng bao giờ dính vào dù chỉ là 1%. Cái thái độ gây mất tin tưởng thứ tư đó là cái tính thích thể hiện. Cái tính thích thể hiện này thì nó rộng lắm, nhưng mà chung quy lại nó cũng làm cho người khác coi thường mình, đánh giá ngầm xấu về mình và không bao giờ tin tưởng mình. Nó có thể là nổ, nói những gì mình không biết và nói trúng cái mà người khác hiểu mới chết chứ. Người ta biết mình đang nổ rồi xong, họ vĩnh viễn không bao giờ tin bạn. Kể cả đó là một cái lỗi thoáng qua. Nó nghiêm trọng như vậy đấy, chứ không có đùa nha. Hoặc là cho người khác lời khuyên khi mà không ai cần xin lời khuyên hết, thì người ta cũng khó chịu lắm, người ta không muốn dính líu tới bạn nữa. Người ta đâu có xin bạn lời khuyên mà bạn giảng cho họ một tràng.
Và tôi đang nói ở cái mối quan hệ bình thường, một cái buổi cà phê gì đó nha. Một cái hoàn cảnh cuộc đời bình thường nha. Chứ các bạn đừng lấy cái việc này các bạn áp dụng vào lớp học hay là bài học thì nó không đúng. Tôi đang nói những mối quan hệ bình thường nha. Hoặc là ai đó thích khoe mẽ, nó cũng gây cái sự khó chịu. Hoặc là thể hiện thái quá, trình độ tài sản của mình nó làm cho mọi người dị ứng. Mọi người dị ứng thì không muốn gần mình, không có thiện cảm với mình, thì họ cũng không muốn tới gần và tin tưởng mình. Thiệt nha, cái tính thích thể hiện cũng là cái tính đôi khi mình vô tình thôi, nhưng nó cũng gây hại cho mình rất nhiều trong cuộc sống này. Làm cho mọi người không muốn chọn mình cho một cái vị trí nào đó quan trọng mà mình mong muốn, chỉ vì họ không tin tưởng mình dựa trên cái tật này của mình, cái thái độ kiểu mà thích khoe mẽ, thích thể hiện của mình ha. Và cái thái độ cuối cùng mà cũng rất dễ làm người khác không tin mình, đặc biệt là những người hơn mình á, những người giàu hơn mình, giỏi hơn mình, chức cao hơn mình, họ không tin và họ rất dị ứng cái này. Đó là sự tính toán. Có một cái câu là em hồn nhiên rồi em sẽ bình yên. Thực ra tôi thấy câu này rất hay nếu mình ra đời. Tôi thấy là mình đừng có bao giờ tính toán với những người hơn mình. Thiệt, mình chỉ nên rèn luyện khả năng phát hiện có ai đó tính toán với mình hay không. Tôi hẹn các bạn sẽ làm cái bài này ở một cái tập gần nhất trong tương lai gần. Còn bây giờ mình tập trung vào cái ý chính. Đó là mình hãy rèn luyện kỹ năng phát hiện liệu có ai đó tính toán với mình hay không. Chứ đừng có tính toán với người hơn mình. Bây giờ các bạn làm việc cho một ông sếp đi, ông sếp đó hơn bạn về mọi mặt, đúng không? Hơn về tuổi đời, hơn về kinh nghiệm, hơn về tài sản. Bạn được làm chung với người đó là may mắn của bạn rồi á. Bạn đừng có yêu cầu một cái sự sòng phẳng quá. Tại vì cuộc sống này vận hành theo cái hướng này nè, nhiều khi nó sòng phẳng là cái bước sau thôi. Bạn là ai đó rồi thì sòng phẳng nó dễ lắm. Còn khi bạn chưa là ai á, thì hãy hết mình, hãy chịu thiệt, hãy hồn nhiên đi. Người ta sẽ nhìn vào cái sự nhiệt tình của bạn và người ta đánh giá rất tốt cái điều đó. Và cái sự nhiệt tình, cái sự hồn nhiên, cái sự hết mình, cái sự tận tụy của bạn á, nó mang lại một cái điều vô cùng quý giá trong cuộc sống này. Đó là những người đó tin bạn. Và khi mà họ tin bạn, họ sẽ bóc bạn và đưa vào những cái vị trí thiết yếu. Thì cuối cùng hết người có lợi cũng là bạn. Nha, hồn nhiên đi, đừng có tính toán nhiều quá với những người mà hơn mình. Nha, đương nhiên sau này các bạn thành công rồi, các bạn có vị thế rồi, các bạn muốn làm gì các bạn làm. Đó là cái lối sống, đó là cái gu sống của mỗi người, tùy các bạn. Ở cái tuổi mà đã quá trưởng thành rồi thì tôi không có lời khuyên gì với các bạn đâu. Còn ví dụ như bây giờ các bạn chưa là ai, đừng tính toán với những người hơn mình. Tại vì những người hơn mình đó, họ cảm giác rất rõ khi mà có ai đó tính toán với họ. Và họ ghét lắm. Họ không tin đâu, mà không tin thì cũng không có cơ hội nào mở ra. Họ cũng khó mà giúp các bạn được lắm. Nha, ok, đó là cái thái độ thứ 5 cần tránh. Rồi, như vậy là tôi đã vừa làm một cái bài giảng cực kỳ tâm huyết, cực kỳ tình cảm và cũng cực kỳ mà gọi là trăn trở trong suốt một thời gian dài để có cái bài này. Tôi thật tâm mong nó sẽ giúp ích được cho các bạn và làm cho cuộc sống của các bạn tốt lên. Không có cái niềm hạnh phúc nào nhiều hơn cái niềm hạnh phúc làm cho cuộc sống của người khác tốt đẹp hơn. Nhiều khi cái cảm giác thành công nó cũng vui, nhưng mà nó không có thực sự mạnh bằng cái cảm giác mình là người hữu ích, mình là người tốt, mình là người có thể giúp người khác. Và thực tế là trong nhiều năm gần đây thì tôi theo đuổi cái việc mà trở thành một người hữu ích với người khác. Nên là cái bài này tôi thực sự rất tâm huyết gửi đến tất cả quý vị và các bạn. Ở dưới cái bài này á, có một cái comment tôi ghim lên đầu tiên á. Đại khái là tôi đặt một câu hỏi: gần đây các bạn có gặp vấn đề nào trong cuộc sống hay không? Các bạn có gặp một cái bế tắc, một cái nỗi buồn nào hay không? Và nếu mà tôi có thể làm một cái video để giúp các bạn giải quyết vấn đề đó thì vấn đề đó là cái gì? Các bạn comment cho tôi biết nha. Có thể comment dài, chi tiết cụ thể, tôi hứa sẽ đọc hết. Và tôi sẽ lựa chọn những cái vấn đề mà nổi trội, nổi cộm cũng như là nhiều người mắc phải để ưu tiên làm video. Và mong góp một cái phần nào đó cải thiện tốt lên cho cuộc sống của các bạn ha. Một lần nữa thì tôi cảm ơn các bạn rất nhiều đã bỏ thời gian quý báu của các bạn để xem cái video này. Tôi cảm ơn nhiều lắm. Còn bây giờ thì cũng tới giờ chúng ta tạm chia tay nhau rồi. Chúng ta sẽ lại gặp nhau vào tuần sau ở cái khung giờ đó là 7 giờ tối thứ Bảy hàng tuần trên kênh YouTube của Web 5 Ngày các bạn nha. Cảm ơn các bạn rất nhiều.